Xin chào các bạn, mình là Y Di Sử. Hôm nay chúng ta sẽ nói về chiến thắng Bạch Đằng năm 938. Cuối thế kỷ 9, nước ta đã trải qua gần 1.000 năm bị phương Bắc đô hộ. Năm 905, nhân việc nhà Đường suy yếu do nhiều cuộc khởi nghĩa nông dân nổ ra, một hào trưởng tên là Khúc Thừa Dụ đã thành công đánh đuổi quân Đường, chiếm thủ phủ Đại La và tự xưng là tiết độ sứ của Tĩnh Hải quân. Người Việt bắt đầu khôi phục lại quyền tự chủ. Năm 907, nhà Đường chính thức sụp đổ, Trung Quốc bước vào thời kỳ Ngũ Đại Thập Quốc. Cùng năm, Khúc Thừa Dụ mất, con là Khúc Hạo lên thay. Với sự cai trị của Khúc Hạo, phương Nam được yên ổn một thời gian cho tới năm 917. Khúc Hạo bệnh mất, con là Khúc Thừa Mỹ lên thay. Lúc này ở phương Bắc, Lưu Nghiễm tự xưng đế, lập ra nhà Nam Hán, đem quân đánh Tĩnh Hải quân. Khúc Thừa Mỹ không chống nổi, bị bắt mang về Nam Hán. Tướng cũ của Khúc Hạo là Dương Đình Nghệ tiến hành tập hợp lực lượng, quy tụ hào kiệt khắp nơi. Trong số đó có Ngô Quyền đến từ Đường Lâm, Kiều Công Tiễn, một hào trưởng ở Châu Phong, và Đinh Công Trứ, một hào trưởng vùng Trương Châu. Dương Đình Nghệ phát binh từ Thanh Hóa ra Bắc, đánh đuổi quân Nam Hán, giành lại thành Đại La. Sau đó ông tự xưng là tiết độ sứ Tĩnh Hải quân. Nước ta lại một lần nữa giành được quyền tự chủ. Nhưng đến năm 937, Dương Đình Nghệ bị nhà tướng Kiều Công Tiễn phản bội, giết chết và tự xưng tiết độ sứ. Được tin Kiều Công Tiễn làm phản, Ngô Quyền vừa là nha tướng, vừa là con rể của Dương Đình Nghệ, đang cai quản Ái Châu, tập hợp lực lượng, chuẩn bị phát binh ra Bắc. Các hào trưởng hào kiệt nhiều nơi đã tập hợp lại, như Dương Tam Kha, Đinh Công Trứ và Đỗ Cảnh Thạc. Kiều Công Tiễn mới cướp ngôi, không có chỗ dựa chính trị vững chắc, lại hay tin Ngô Quyền chuẩn bị tập hợp lực lượng tấn công ra Bắc, nên quá hoảng sợ, vội vã cầu cứu nhà Nam Hán. Sau thất bại lần đầu, Nam Hán coi đây là thời cơ vàng để chiến tranh xâm lược nước ta lần thứ hai. Vua Nam Hán là Lưu Nghiễm đã chuẩn bị lực lượng hàng chục vạn quân, lương thảo dồi dào và hàng trăm thuyền chiến cỡ lớn, phong cho con trai thứ 9 là Lưu Hoàng Tháo thống lĩnh thủy quân xâm lược nước ta. Còn bản thân thì đích thân làm tướng, đóng ở Hải Môn để viện trợ. Ngô Quyền mang quân từ Ái Châu ra Bắc đánh Kiều Công Tiễn. Kiều Công Tiễn bị cô lập, không chống nổi, trông chờ viện binh của Nam Hán. Trước sức mạnh như vũ bão, thành Đại La bị phá nhanh chóng, Kiều Công Tiễn bị giết chết. Lúc đó quân Nam Hán vẫn chưa tiến vào tới biên giới. Ngô Quyền nghe tin Hoàng Tháo sắp đến, ông tiến hành cho quân bày trận trên sông Bạch Đằng để đón quân Nam Hán. Sông Bạch Đằng là con sông dài hơn 20 km, nằm giữa Quảng Ninh và Hải Phòng, là nơi giao nhau của sông Giá, sông Tranh và sông Đá Bạc. Đây cũng là cửa biển thuận lợi nhất để tiến vào nước ta từ Biển Đông. Địa hình hai bên là rừng cây và núi đá vôi với nhiều kênh rạch, rất thích hợp để mai phục. Ở đây thủy triều dao động lớn, tạo nên sự khác biệt về mực nước giữa hai thời điểm rất rõ rệt, từ 2 đến 4 mét. Và đây cũng là lý do chính cho kế sách đánh giặc của Ngô Quyền. Ngô Quyền đã huy động hàng ngàn binh sĩ và nhân dân địa phương xây dựng trận địa cọc. Hơn 3.000 cây gỗ được vót nhọn, bịt sắt, rồi đóng xuống lòng sông trên một quãng dài 3 dặm. Chờ khi nước triều rút, ông cho người đem cọc đóng xuống lòng sông để tạo thành bãi cọc dày đặc. Khi thủy triều lên thì bãi cọc ngập chìm dưới nước, nhưng khi thủy triều xuống thì bãi cọc nhô lên cản trở thuyền bè qua lại. Ngô Quyền cho quân ẩn núp trên các đảo nhỏ và rừng cây xung quanh, chuẩn bị cung nỏ và thuyền bè, chờ khi có hiệu lệnh sẽ cho quân đổ ra tiêu diệt quân địch và chặn đường rút lui của chúng. Một ngày cuối đông năm 938, Hoàng Tháo đã vượt biển từ Quảng Châu chuẩn bị vào cửa sông Bạch Đằng. Quân sĩ đã mỏi mệt, lại nghe tin Kiều Công Tiễn bị giết nên lòng quân đã hoang mang dao động. Tuy vậy, cậy quân đông, thuyền lớn, Hoàng Tháo vẫn từ từ tiến quân. Trước tiên, Ngô Quyền cho một đội thủy quân đón đánh đội tiền binh của địch nhằm kiềm chế và nghi binh dụ địch. Quân Nam Hán thấy quân của Ngô Quyền chỉ có thuyền nhẹ, quân ít, liền hùng hổ tiến vào. Khi nước triều lên to, ngập trận địa cọc, Ngô Quyền ra lệnh quân ta giả thua, rút chạy lên vùng thượng lưu. Thấy quân ta rút chạy, Hoàng Tháo vội vã thúc đại quân đuổi theo, vượt qua bãi cọc, tiến sâu vào ổ mai phục của ta. Chờ đến khi nước triều xuống, trận địa cọc nhô lên, Ngô Quyền ra lệnh tổng phản công toàn diện. Ông dẫn đạo quân chủ lực phục sẵn, ào ra, bất ngờ đánh xuống, chặn đầu quân Nam Hán. Bị tấn công bất ngờ, quân Nam Hán hoảng loạn, mất ý chí chiến đấu, đánh cầm chừng rồi bỏ chạy. Nhưng vừa tới cửa sông, đạo quân của Hoàng Tháo đã sa vào trận địa cọc. Thuyền này bị cọc đâm thủng,
thuyền kia bị dồn lại kẹt cứng, không sao thoát ra biển được. Quân Nam Hán vô cùng hoảng loạn, nhiều tên nhảy xuống sông, hòng bơi lên bờ chạy trốn. Lúc đó, thủy quân của Ngô Quyền đuổi đã đến nơi, quyết chiến một trận. Quân giặc kẻ thì bị giết, kẻ thì bị thương, kẻ rơi xuống sông, vướng vào cọc nhọn kêu la. Hai bên bờ sông, các đạo quân mai phục bắn tên xối xả vào quân địch. Lưu Hoàng Tháo chưa kịp hiểu điều gì đang diễn ra thì đã bị trúng tên và phải bỏ mạng tại đất khách. Còn phần lớn đạo quân xâm lược của Lưu Hoàng Tháo đã bị vĩnh viễn chôn vùi dưới lòng sông Bạch Đằng. Chiến thắng Bạch Đằng diễn ra nhanh đến mức vua Nam Hán đang đóng quân sát biên giới cũng không kịp ứng cứu cho con trai. Vua Nam Hán nghe tin chỉ còn biết khóc lóc thảm thiết, rồi vội vàng rút hết tàn binh về nước. Từ đó Nam Hán phải vĩnh viễn từ bỏ dã tâm xâm lược nước ta. Sau khi toàn thắng quân xâm lược Nam Hán, khí thế quân ta lên cao, nền tự chủ của dân tộc được giữ vững. Đến năm 939, Ngô Quyền chính thức lên ngôi vua, xưng là Ngô Vương, lập ra nhà Ngô, đóng đô ở Cổ Loa. Có thể nói, Ngô Quyền là vị vua đã mở đầu thời kỳ tự chủ của đất nước sau hơn ngàn năm đen tối dưới sự đô hộ của phong kiến phương Bắc, phá tan mưu đồ đồng hóa nước ta, mở ra một kỷ nguyên độc lập lâu dài cho dân tộc Việt Nam. Các bạn vừa xem xong video, hãy cho tôi biết suy nghĩ của các bạn bằng cách comment bên dưới. Bạn nghĩ gì qua video này? Nếu thích thì hãy like, share. Đừng quên đăng ký Easy Sử và bấm chuông để không bỏ qua những nội dung thú vị tiếp theo nhé.